Hello, xin chào các bạn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn thay đổi bộ trục đùi đĩa từ xe mini sang xe địa hình thể thao. Đây bộ đùi cũ của nó đây. Rồi mình tháo ra. Ở đây mình thay bộ đùi mới. Mình hướng dẫn cái nắp. Này hết cả hơi. Trước 1 kim đồng hồ nhé, các bạn nhớ 1 kim đồng hồ nhé. Bố đâu con? Dạ. Bố không? Ngoài đây đây. Đây, ngoài đây. Rồi, có dụng cụ bọn người ta dùng thế này. Đó. Đó, nó đi. Ba ơi, đây là cái gì á? Mỡ bò. Ăn không? Không, Ăn ngon. ba ăn đi. Ba ăn trước còn phải ăn. Công ty ba ai ăn sữa bò bao giờ chưa? Công ty ba ăn sữa bò chưa? Ba ăn sữa bò bao giờ chưa? Ba ăn đi. Đây là mỡ bò chứ không phải là sữa bò. Ba ăn được không? Ăn được, nó làm từ mỡ bò ra nhưng nó không ăn được. Ba ăn đi. Bà không ăn. Đố ba ăn được luôn. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went. And everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, patiently about, and waited patiently about till
little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow.